Ok, xin chào anh em. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho anh em phiên bản VIP của Let's Die on Earth Survival nha. Phiên bản này, đầu tiên các bạn sẽ tạo Chopper mà không cần phải gia tăng. Nói chung là bạn tạo những cái chiếc xe hoặc là những cái xây dựng cái gì không cần phải đầy đủ nguyên liệu như các bạn ha. Bây giờ vô thì mình sẽ test luôn nè cho các bạn xem nữa không. Ví dụ giờ mình sẽ bật lên là nó ok. Xong đúng không? Giờ mình sẽ vô đây các bạn cho các bạn xem nè không. Nè. Bạn nhìn chiếc chopper của mình nha, đây đó, mình cái nút này nó đã nhấn hoàn thành được luôn nha, ha, nhấn hoàn thành được luôn, cái một chết luôn nè, nhấn hoàn thành được luôn nha các bạn ha. Đây nè, xong giờ hoàn thành chiếc chopper, nhưng mà mình chưa có bằng lái cho nên mình không chạy được nha các bạn ha. Bạn phải có bằng lái ở chỗ này mới được. Ok ha các bạn ha. Rồi đây, ví dụ như cái này thì các bạn chỉ cần hoàn thành luôn nè, đó, vậy là xong, rất là ok không các bạn thấy không? Đó, phiên bản này thì rất là cũng đơn giản thôi nha các bạn ha. Đây mình sẽ cho mình xem nè. Bây giờ mình sẽ tạo để mà mình xây cái hoàn thành mấy cái khác cho các bạn xem luôn nè. Đây ha. Phiên bản này thì các bạn chỉ cần tải về và chơi thôi, không cần phải ép OBB cho các bạn. Tại vì nó đã tích hợp OBB vào trong ấy rồi. Đây mình sử dụng mình xây cái chiếc này đi, OBB này đi. Thì hoàn thành được luôn nha các bạn, không cần phải ấy đúng ha. Trời ơi, sao nó báo là level 3. Đi ra xíu các bạn. Để đây. Nè, nó báo hoàn thành luôn các bạn thấy không? Mà các bạn đừng có ghép cái này nha, sẽ bị ban nít nha. Đây mình ví dụ mình test thôi các bạn thấy không? Đó. Hoàn thành xong mà mình không có nhấn vô được nữa các bạn thấy không? Rồi thì một số tính năng khác cũng như là lít đồ thì nó cũng có đầy đủ hết trơn như vậy ha. Rồi ok thì video của mình đến đây xin được tạm dừng nha các bạn ha. Các bạn thấy hay thì nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh của mình nha. Đó, màn hình hết trơn luôn. Rồi, mình xin tạm dừng video tại đây nha. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình.